Hôm nay hãy cùng mình đi thăm ngôi nhà là gia tộc giàu nhất tỉnh Nam Kỳ vào những năm 1920 đến 1940. Nhưng trước tiên mình muốn dẫn các bạn đến với một địa điểm cách thành phố Bạc Liêu 10 km. Đây là một nhà máy điện gió với hàng trăm tuốc viên gió khổng lồ nằm trên biển. Hòa Bình và Đông Hải là hai huyện làm muối lớn nhất Bạc Liêu. Bạc Liêu thì nổi tiếng với nghề làm muối. Diêm dân ở đây bán xỉ muối thô với giá từ 1 đến 4.000 đồng cho 1 kg. Người dân là phẳng nền ruộng chia thành nhiều ô nhỏ. Sau đó thì có thể tùy vào phương pháp làm muối, người dân có thể dẫn nước biển trực tiếp vào trong ruộng, lên nền đất hoặc là lên nền trải bạt. Làm trên nền trải bạt sẽ giúp hạt muối trắng và ít tạp chất. Trên nền đất thì muối sẽ có màu đen hoặc màu xám tùy thuộc vào thổ nhưỡng từng vùng. Đây là phương pháp truyền thống và phổ biến nhất ở các vùng ven biển có khí hậu nhiệt đới. Nước biển được bơm vào ruộng để phơi nắng, đến khi nước bốc hơi thì độ mặn tăng cao sẽ được chuyển sang ruộng ăn. Muối trước khi được thu hoạch thì có thể chuyển qua lại đến 5 ruộng và phải sau 7 đến 10 ngày thì mới có thể thu hoạch được. Rồi giờ là đến trung tâm Bạc Liêu, nằm bên cạnh quảng trường Hùng Vương là nhà hát Cao Văn Lầu. Đây là trung tâm bảo tồn và phát huy nghệ thuật đờn ca tài tử Nam Bộ, và cũng ngay gần đó là mộ nhạc sĩ Cao Văn Lầu. Ngôi mộ nơi ông được chôn cất chính là ngôi nhà của ông trước đây. Ở trung tâm khuôn viên chính là vườn nhạc cụ tái hiện 12 loại nhạc cụ trong đờn ca tài tử. Nhưng thường thì người ta chỉ sử dụng 4 loại nhạc cụ chính gọi là bộ tứ tuyệt: đàn kìm, đàn cò, đàn tranh và đàn bầu. Trong số đó thì chỉ có đàn bầu là nhạc cụ duy nhất được người Việt sáng tạo ra. Các nhạc cụ còn lại thì được cha ông ta nâng cấp cải tiến, có nguồn gốc từ Trung Quốc và Ấn Độ. Lúc ban đầu thì chỉ mới có người đờn, có nghĩa là hòa tấu các loại nhạc cụ với nhau. Sau này do thị hiếu thì có người biết ca, rồi viết thành một lối chơi mới gọi là đờn ca tài tử. Người nằm ở chính giữa bức tường đó chính là thầy của nhạc sĩ Cao Văn Lầu. Nhạc sĩ Cao Văn Lầu là người sáng tác ra bài Dạ Cổ Hoài Lang vào năm 1919. Đây là tác phẩm kinh điển đặt nền móng cho nền nghệ thuật cải lương và nhạc vọng cổ. Đây là những nghệ sĩ có sự đóng góp lớn cho sự phát triển của nền sân khấu nghệ thuật cải lương. Trong ảnh có nữ nghệ sĩ cải lương Phùng Há gắn liền với giai thoại Hắc Bạch Công Tử đốt tiền tìm khuyên tai cho người đẹp. Và bây giờ mình đang đứng ở sân nhà của Hắc Công Tử. Buổi tối thì sân nhà cậu trở thành một chợ đêm nhỏ. Hỏi sứa tự chọn hả cô? Bao nhiêu tiền một suất? 200, 250. Tùy theo món mình chọn đúng không? À, hai quán là một ạ? Hai quán là một ạ? Đúng rồi cưng. Cái là 350 cưng. Con này mắc tiền nè. Con đấy mắc tiền nhất. Con đấy là sứa gì ạ? Con này sứa lông, con này là trăm mấy nè. Sứa lông. Sứa con này là sứa đạn. Sứa rong biển. Sứa đạn 3 con gì là 100 rồi đó. 3 con nhỏ hơn là đã 100 rồi đó. Bỏ cái sứa rong biển ra. Sứa rong ở đây 7 loại sứa cưng. Ở đây 7 loại sứa. Công tử Bạc Liêu Trần Trinh Huy, hay còn gọi là cậu Ba Huy, là người Việt đầu tiên sở hữu chiếc máy bay riêng. Cậu Ba Huy mua chiếc phi cơ cá nhân của Pháp vào năm 1930 với trị giá tương đương hơn 100 kg vàng. Và người thứ hai sở hữu máy bay cá nhân ở Việt Nam là vua Bảo Đại.
Tương tự ông cũng sở hữu một trong hai chiếc xe duy nhất ở toàn miền Nam, một chiếc còn lại là do vua Bảo Đại sở hữu. Giờ thì mình sẽ quay lại câu chuyện ăn chơi ngông nổi tiếng nhất Nam Bộ đầu thế kỷ 20. Trong một đêm diễn cải lương tại Sóc Trăng, cô Bảy Phùng Há vô tình đánh rơi một chiếc khuyên tai xuống sàn và rạp lúc đó tối om. Để lấy lòng người đẹp, Bạch công tử Lê Công Phước ở Mỹ Tho ngay lập tức móc ví châm lửa đốt một tờ giấy bạc mệnh giá 5 đồng Đông Dương, làm đuốc soi đường tìm kiếm. Không chịu thua kém, Hắc công tử Bạc Liêu Trần Trinh Huy rút ngay tờ giấy bạc mệnh giá lớn hơn là 20 đồng để châm lửa đốt, hòng lấn lướt đối thủ. Ở bối cảnh thời bấy giờ thì 20 đồng Đông Dương sẽ mua được 5 chỉ vàng. Kết quả là Hắc công tử là người đã tìm thấy chiếc khuyên tai trước và trao lại cho bà Phùng Há. Lúc đó thì bà mới có 18 tuổi. Tuy nhiên chớ trêu thay, sau này nữ nghệ sĩ Phùng Há lại gật đầu nên duyên vợ chồng với Bạch công tử và cùng ông lập gánh hát huỳnh kỳ lừng lẫy. Tuy Bạch công tử thì không được giàu bằng Hắc công tử, nhưng mà nghệ sĩ nhân dân Phùng Há và Bạch công tử cùng có chung niềm đam mê mãnh liệt với cải lương và sân khấu. Yêu trên nhà công tử Bạc Liêu nè. Cùng nằm trong khuôn viên nhà của công tử Bạc Liêu, nhưng mà tòa bên kia mới là khu tham quan chính. Hiện nay tổng thể khuôn viên bảo tồn thì rộng 20.000 m², nằm ở số 13 đường Điện Biên Phủ, có mặt chính hướng ra sông Bạc Liêu. Dinh thự này được xây dựng từ năm 1919. Nói về sự giàu có của Hắc công tử, cậu ba Trần Trinh Huy, thì phần lớn tài sản của ông được thừa hưởng nhờ người cha giàu có là ông Hội Đồng Trạch, người sở hữu danh xưng vua lúa gạo Nam Kỳ với khoảng 150.000 mẫu ruộng lúa và 50.000 mẫu ruộng muối. Có nghĩa là cả tỉnh Bạc Liêu có 13 lô ruộng muối thì ông chiếm 11 lô. Ông trở thành nhà cung cấp muối lớn nhất ở tỉnh Nam Kỳ. Ngoài ra, ông trúng thầu quản lý hãng rượu Bình Tây, độc quyền phân phối rượu Bình Tây. Ông cũng trúng thầu cả quản lý sở cầm đồ, là người duy nhất có quyền mở tiệm cầm đồ ở Bạc Liêu. Ông Trạch từng là thành viên của Hội đồng Tư mật Nam Kỳ. Đây là một tổ chức cai trị và tư vấn cao cấp của chính quyền thực dân Pháp ở Nam Kỳ. Tổ chức này được thành lập theo sắc lệnh của Hoàng đế Napoleon đệ Tam. Ông còn làm chánh hội trưởng của Ngân hàng Việt Nam. Đây là ngân hàng đầu tiên do chính người Việt Nam sáng lập, có trụ sở ở Sài Gòn. Chức danh này tương đương với chủ tịch hội đồng quản trị ngân hàng ngày nay. Ảnh trên tường này là các vợ và con ông. Ảnh trên tường là Bạch công tử và đệ nhất mỹ nhân Sài Gòn xưa cô Ba Trà. Đây là giai thoại dùng tiền giấy làm củi đốt nấu nồi chè đậu xanh. Lần này Bạch công tử thắng, đốt hết 1.000 đồng Đông Dương là chè sôi. Cuối cùng cũng tìm được đường ra khỏi nhà Hắc công tử. Mình đi qua khu chợ đêm và khu quảng trường Hùng Vương.
súp thì 10. Cho cháu, à có cả thịt bò ạ? Có chả bò. Bò không, cái bò kia kìa. Cái này là chả Họ bọc dưới đấy. này, chả Cái- dây. À đấy, cái đấy cũng là chả. Chả Không phải dây. thịt bò ạ? Không, bò là cái này với này bò nè. Muỗng vàng sữa.